Chào cả nhà, lại ra Tính đây. Hôm nay Tính có một món phanh giò và miếng sườn vitamin Pro. Phanh giò Tính sẽ ốp chiên giòn, sườn ốp sẽ nướng. Và cả nhà cùng đón xem. Đó, rồi cuối cùng là mình đã pha nước ốp xong. Rồi chuẩn bị ốp thịt từ cả nhà. Giờ tiến hành ốp thịt. Sau khi mình ốp thịt xong, mình sẽ để cho nó thấm rồi mình mới chiên xong cho nó vừa ăn. Giờ dầu sôi rồi mình sẽ thả phanh giò vào mình chiên cả nhà. Trước khi mình chiên mình vắt dầu cho nó sôi rồi mình mới thả vô cho chiên, nó sẽ nhìn thịt nó sẽ ngon giòn hơn. Giờ mình sẽ để sườn lên nướng cả nhà, than cũng nó tan hết. Giờ này nướng nó mới ngon, nó sẽ không bị háp lửa, cục thịt nhà sẽ nhìn hấp dẫn hơn cả nhà.
Rồi mời cả nhà, mời cả nhà tiệc.